Phụ kiện đầu nối NSYTA AL420 Schneider NSYTA AL420. NSYTA AL420 là thanh cái đấu nối của Schneider Electric, dùng để liên kết và phân phối điện cho nhiều terminal trong tủ điện, giúp đấu dây nhanh và gọn gàng. Thông số, mã sản phẩm NSYTA AL420 loại thanh cái đấu nối busbar, hình thức thanh răng ngược. Ứng dụng cầu đấu terminal Schneider. Phụ kiện đầu nối NSYTA AL420 Schneider. Đặc điểm nổi bật, dẫn điện tốt, tiếp xúc ổn định, lắp đặt nhanh, tiết kiệm thời gian đi dây. Thiết kế gọn, phù hợp tủ điện công nghiệp.